Rồi dính nữa các bạn ơi, dính 2 con luôn các bạn ơi. Mình xem thì thấy em là chuyền trống nha các bạn, chuyền trống chỗ gần sông rồi. Em này nè, này là chuyền chỗ gần sông rồi. Em kia thì một là đã xong rồi, hai là bổi, nhưng mà theo mình nghĩ là trống tơ. Đây một em là chuyền chỗ gần sông nha các bạn, còn hai bên nữa là xong rồi. Đây các bạn, em này lông mới hực nha các bạn. Mình nghĩ là chim mùa này á, chim mùa đầu mùa chỗ sông Hoàn Thành này đó. Lông mới hực luôn, rất là đẹp. Rồi, tạm biệt các bạn nha.